Xin chào quý khán giả, các bạn đang theo dõi những hình ảnh tại tiểu bang Alaska, vùng biên giới tận cùng của nước Mỹ với những dãy núi phủ đầy tuyết. Vì khoảng cách khá xa xôi nên chắc không có nhiều người điền tên Alaska vào quyển hành trình tương lai của mình. Nhưng không sao, với sự giúp đỡ của chị Kaylin Phan, người Việt sống tại Alaska, hôm nay chúng ta sẽ hiểu hơn về nó thông qua 10 sự thật thú vị về tiểu bang xa xôi này nha. Tại sao gọi là tiểu bang 49? Năm 1741, trong chuyến thám hiểm của Hải quân Nga, nhà hàng hải gốc Đan Mạch Vitus Bering đã phát hiện ra bờ biển phía nam Alaska. Thông tin đó đã mở ra một vùng trời mới. Những thợ săn người Nga bắt đầu đến đây và thuộc địa chính thức đầu tiên của Nga được thành lập vào năm 1784. Người Nga làm gì ở đây? Chủ yếu là bắt cá, săn bắn, kinh doanh long thú thôi. Năm 1867, Nga bán Alaska cho Mỹ với giá 2 cent một mẫu Anh, tức là 1 đô la Mỹ thì mua được khoảng 20 hecta đất. Theo thời gian, người Nga trong vùng đã phải rời đi vì thiếu sự hỗ trợ từ chính phủ của họ. Về phía Mỹ, Alaska được coi là một lãnh thổ của Mỹ, nhưng mãi đến ngày 3 tháng 1 năm 1959, dưới thời của Eisenhower, tổng thống thứ 34 của Hoa Kỳ, Alaska mới được công nhận chính thức là một tiểu bang của nước này, thông qua một tuyên bố thừa nhận lãnh thổ Alaska. Lúc này thì trên lục địa Bắc Mỹ đã có 48 tiểu bang rồi và Alaska trở thành tiểu bang thứ 49. Còn tiểu bang thứ 50 thì đúng như chúng ta dự đoán là Hawaii, được công nhận chính thức vào tháng 8 cùng năm. Alaska là điểm cực Tây cũng là điểm cực Đông của nước Mỹ. Nghe thì có vẻ hơi điên rồ một chút, nhưng bình tâm xét lại thì nó đúng. Alaska nằm về phía Tây Bắc của lục địa Bắc Mỹ, tách biệt với các tiểu bang còn lại bởi đất liền của Canada. Và nơi đây cũng phân tách với châu Á bằng eo biển Bering. Ngoài ra, Alaska cũng bao gồm 2.670 hòn đảo đã được đặt tên và một số đảo nhỏ chưa có tên. Điểm cực Tây của nước Mỹ là đảo Amatinac, còn điểm cực Đông, cách đó không xa là điểm Botchnoy, trên đảo Semiso-Botchnoy. Hai điểm này thì cùng nằm trên quần đảo Aleutian. Sở dĩ như vậy là quần đảo này thuộc chủ quyền của Alaska thì trải dài trên cả hai bán cầu Đông và Tây. Kinh tuyến 180 độ thì chia đôi nó. Đáng ra, để dễ hiểu hơn thì chúng ta phải chia đôi bề mặt địa cầu tại kinh tuyến 180 và biểu diễn bản đồ nước Mỹ như thế này. Điểm cực Tây Amatinac nằm ở kinh độ 179 độ 14 phút Tây, còn điểm cực Đông Botchnoy nằm ở bên kia ở 179 độ 77 phút Đông. Nếu là quốc gia thì nó sẽ lớn 18 trên thế giới. Alaska rộng 1.723.000 km2, chiếm hơn 17% diện tích của toàn nước Mỹ. Và rõ ràng, đây là tiểu bang rộng nhất ở nước này. 3 tiểu bang tiếp theo rộng thứ nhì, thứ ba, thứ tư là Texas, California và Montana. Cả ba cộng lại thì còn nhỏ hơn Alaska một chút. Nếu Alaska là một quốc gia riêng biệt thì nó sẽ nằm trong danh sách 20 quốc gia lớn nhất trên thế giới và sẽ ở vị trí 18 hoặc 19 gì đó. Tổng diện tích của Alaska thì bằng 28 quốc gia Tây Âu cộng lại. Kể cả các đảo thì Alaska sẽ kéo dài từ Thổ Nhĩ Kỳ tới Bồ Đào Nha hoặc từ Florida tới California, từ Minnesota đến Texas. Dân số bằng một nửa dân số thành phố Biên Hòa. Alaska hiện nay chỉ có dân số khoảng 732.000 dân. So sánh với thành phố Biên Hòa của Việt Nam đi, khoảng 1,3 triệu người, thì dân số của Alaska chỉ xấp xỉ bằng một nửa so với Biên Hòa thôi. Mật độ dân số Alaska chỉ có 0,42 người trên 1 km vuông. Giả sử mà thành phố Biên Hòa có mật độ thưa thớt như là Alaska thì toàn thành phố chỉ có chừng 109 người thôi. Ngược lại, giả sử Alaska đông đúc như Biên Hòa thì tiểu bang này phải có dân số tầm khoảng 8 tỷ người. Điều đó có nghĩa là toàn bộ dân số trên hành tinh này hoàn toàn có thể phân bố trên lãnh thổ của Alaska. Nhưng giả sử như vậy thôi, còn hiện tại với mật độ dân số như vậy, tức là 0,42 người trên 1 km vuông, thì đây là tiểu bang thưa thớt dân cư nhất của Hoa Kỳ và là tiểu bang có dân số ít thứ ba, vì bang Vermont chỉ có 650.000 dân và Wyoming 580.000 dân. Gần 1/3 diện tích của Alaska nằm trong vòng Bắc Cực. Chúng ta đang xem bản đồ vệ tinh chiếu từ điểm cực Bắc. Đường tròn màu vàng là vòng Bắc Cực, cũng khá nhiều đất đai trong khu vực. Riêng Alaska thì diện tích đất trong vòng Bắc Cực chiếm gần 1/3 diện tích của toàn tiểu bang. Còn đây là điểm xa nhất về phía Bắc của nước Mỹ. Tức là ngoài điểm cực Đông và điểm cực Tây lúc nãy chúng ta đề cập, thì Alaska cũng có điểm cực Bắc của nước Mỹ luôn. Và thành phố Utqiagvik, tên cũ là Barrow, cũng là thành phố nằm xa nhất về phía Bắc của địa cầu. Vì ở vị trí xa xôi này nên Alaska còn được gọi là vùng đất của Bắc Cực quang và hiện tượng mặt trời nửa đêm. Tầm khoảng tháng 5 tháng 6 thì mặt trời sẽ không lặn ở một số địa phương.
Còn hiện tượng Bắc cực quang thì quan sát được ở hầu hết các vùng đất liền của Alaska vào tất cả các mùa trong năm. Mặc dù vào mùa hè thì trời sáng nên là khó quan sát hơn. Các tháng còn lại thì du khách từ khắp Bắc Mỹ sẽ chọn đến đây để ngắm ánh sáng trên bầu trời Bắc cực. Trong đó thì thành phố Fairbanks nằm sát ở dưới của vòng Bắc cực là một trong những địa phương nổi tiếng nhất. Trung bình ở đây thì có 243 ngày có thể quan sát được Bắc cực quang. Thứ ánh sáng huyền ảo này là một sản phẩm du lịch ăn khách của Alaska. Trong lúc các bạn đang xem Bắc cực quang và dạo quanh thành phố Fairbanks thì hy vọng các bạn sẽ bấm đăng ký ủng hộ nha. Thủ phủ Juneau, thủ phủ tiểu bang duy nhất không đến được bằng đường bộ. Có một sai lầm khá phổ biến là mọi người thường nghĩ rằng đường xá ở đây là rất xấu. Nhưng mà không phải, ngược lại nó rất là đẹp luôn. Đường cao tốc thì rộng rãi thông thoáng. Chỉ có điều là có đường để đi hay không mà thôi. Hệ thống đường ô tô thì rất là thưa. Họ có số km đường bộ trên diện tích ít nhất ở Hoa Kỳ. Và hầu hết các khu vực ở Alaska thì không tiếp cận được bằng đường bộ. Điều kỳ lạ hơn là ngay cả thủ phủ của bang này tên là Juneau cũng không thể đến được bằng ô tô. Mặc dù diện tích thành phố là rất lớn nhưng chủ yếu là vùng hoang vu. Trung tâm thành phố bao gồm trụ sở các cơ quan chính phủ tiểu bang thì bị kẹt giữa những ngọn núi cao và bờ biển. Không hiểu sao nó được chọn làm thủ phủ khi mà không có đông dân cư như là một số thành phố khác đã đành, mà nó còn giống như một ngôi làng hẻo lánh. Từ Juneau thì không có đường bộ nào kết nối với các thành phố khác, mọi người chỉ có thể đi bằng tàu hoặc đi máy bay để ra vào thành phố. Juneau thì có dân số khoảng 30.000 dân, trong khi đó thì thành phố khác là Anchorage là thành phố lớn nhất với 300.000 dân. Tất nhiên thì từ thành phố này thì có hệ thống thủy bộ kết nối rồi. Có nhiều gấu và nai sừng tấm hơn con người. Có rất nhiều gấu trong tiểu bang, tỷ lệ gấu trên người 21:1. Như vậy thì khả năng gặp một con gấu là nhiều hơn 21 lần khả năng gặp một người dân. Ở đây thì có hai loại gấu phổ biến là gấu trắng Bắc cực và gấu xám Bắc Mỹ. Đây là một trong những nơi có quần thể gấu xám Bắc Mỹ lớn nhất trên thế giới. Còn nai sừng tấm thì xuất hiện khắp nơi, kể cả trong các thành phố lớn nhất của tiểu bang. Có những con thì lên tới 600-700 kg. Nhìn chúng thì có vẻ chậm chạp nhưng tiềm ẩn rất nhiều nguy hiểm, nhất là vào mùa động dục. Theo số liệu từ chính phủ tiểu bang thì ở Alaska trung bình có hơn 10 cuộc tấn công của nai sừng tấm mỗi năm và việc cho nai ăn ở Alaska là phạm pháp. Nhìn trên bản đồ thì chúng ta có thể vẽ ra lối đi từ các bang khác của Mỹ tới Alaska. Nhưng mà thực ra đó chỉ là lối đi cho tàu thuyền lớn mà thôi. Và có một hành trình khác phổ biến hơn. Giữa Mỹ và Canada từ lâu hình thành nên một con đường biển gọi là Inside Passage, lối đi bên trong, cho phép tàu thuyền Mỹ đi lại hoặc là quá cảnh tại các vùng nội thủy của Canada. Sau khi Alaska được bán cho Mỹ không lâu, thì năm 1898 vàng được tìm thấy ở đây. Cơn sốt vàng Klondike đã đưa 10.000 người đến Alaska vào cuối thế kỷ 19. Trong đó có rất nhiều người chọn lối đi bên trong này để đi từ Seattle hay là California về phương Bắc. Sở dĩ nó phổ biến là vì người ta có thể tránh được những điều kiện thời tiết hết sức khắc nghiệt tại vùng biển Bắc Mỹ này. Ngày nay có khoảng 36.000 thuyền du lịch sử dụng toàn bộ hoặc là một phần tuyến đường Inside Passage và hệ thống phà cao tốc của tiểu bang Alaska cũng vận chuyển bằng tuyến đường này. 12.000 công dân có bằng lái phi công. Với hơn 1% dân số của tiểu bang có chứng chỉ lái máy bay và trực thăng, thì tỷ lệ này cao hơn 3,6 lần so với mức trung bình của toàn Hoa Kỳ. Vì số km đường bộ ít nên là người dân phải vượt khó bằng cách mua trực thăng hoặc là mua máy bay xong rồi học lái nó. Thấy cũng tội quá ha. 12.000 người có chứng chỉ nhưng mà khả năng người Alaska biết lái máy bay thì có thể nhiều hơn. Cơ hội rất là tốt cho chị em nào đang tìm phi công nha. Alaska có khoảng 400 sân bay các loại, trong đó thì có khoảng 30 sân bay có chuyến bay thương mại cố định. Số lượng sân bay trên mỗi dặm vuông ở tiểu bang này thì gấp 4 lần so với trung bình toàn liên bang. Cá hồi và dầu mỏ. Cơn sốt vàng Klondike năm 1897 đã khiến vùng đất Alaska được coi trọng hơn và có thời điểm người ta đã dùng vàng để đổi khoai tây. Do người tìm vàng thì nhiều mà người cung cấp lương thực thì ít. Khi cơn sốt vàng đi qua, người ta lại phát hiện ra dầu mỏ. Vào những năm 80-90 thì họ khai thác khoảng 2.000 thùng dầu mỗi ngày. Năm 1988, 1/4 sản lượng dầu được sản xuất ở Hoa Kỳ là đến từ Alaska. Đến nay thì tỷ trọng này đã giảm nhiều. Mỗi ngày ở Alaska khai thác khoảng 400 đến 500 thùng dầu và khoảng một nửa doanh thu của tiểu bang đến từ ngành công nghiệp dầu mỏ. Thủy sản cũng là một nền tảng kinh tế.
đặc biệt là ở các cộng đồng nông thôn. Có khoảng 15% tổng số người trong độ tuổi lao động ở nông thôn được tuyển dụng trực tiếp vào ngành này. Trong đó thì cá hồi là có tầm quan trọng đặc biệt. Alaska có những trung tâm của ngành công nghiệp đóng gói cá hồi hàng đầu trên thế giới. Sở dĩ cá là một ngành quan trọng của địa phương bởi vì họ có lợi thế rất lớn về biển. Theo dự án là bản đồ và kiểm kê vùng bờ biển Alaska năm 2001, thì tiểu bang này có đường bờ biển dài hơn 46.600 dặm, tức là hơn 75.000 km. Một con số rất là lớn và nó dài hơn đường bờ biển của tất cả 48 tiểu bang khác cộng lại. Ở Alaska thì tiểu bang giao quyền đánh thuế cho các thành phố. Đa số các địa phương sẽ không đánh thuế tiêu thụ đối với các mặt hàng ở trong tiểu bang. Thậm chí là một số nơi người dân còn được chính phủ cho tiền để người dân ở đó, tầm khoảng 1.800 đô mỗi năm. Lá cờ Alaska được thiết kế bởi một cậu bé 13 tuổi. Khi còn là lãnh thổ Alaska thuộc Mỹ thì người dân Alaska chỉ treo cờ Mỹ thôi mà không có cờ chính thức của lãnh thổ mình. Và đây là một điều chưa cân xứng với 48 bang còn lại. Năm 1926, trong một chiến dịch thúc đẩy thành lập tiểu bang tương lai, thì một cuộc thi vẽ cờ biểu tượng của Alaska đã được tổ chức. Và Benny Benson, một cậu bé 13 tuổi, đã vẽ ra hình ảnh mà chúng ta đang thấy. Sau này trở thành lá cờ chính thức của tiểu bang vào năm 1959. Lá cờ có rất nhiều ý nghĩa đối với vùng đất Alaska. Màu xanh tượng trưng cho bầu trời và màu của bông hoa lưu ly, loài hoa biểu tượng của Alaska. 7 ngôi sao nhỏ thì tượng trưng cho chòm sao Bắc Đẩu. Ngôi sao lớn thì tượng trưng cho sao Bắc Cực. Ý nói là Alaska sẽ là bang ở phía cực Bắc của nước Mỹ. Alaska, vùng đất vĩ đại. Trước khi người châu Âu đến đây thì Alaska từng là nơi sinh sống của các bộ tộc di cư từ các phần ở châu Á thông qua cầu đất Bering nối giữa Alaska và bán đảo Kamchatka ngày nay, hoặc là họ đã đi thuyền. Ngày nay thì con cháu của họ đã trở thành cộng đồng bản địa chiếm khoảng 15% dân số của Alaska, sống rải rác hoặc là tập trung trong 200 bộ lạc riêng biệt của tiểu bang. Tên Alaska được cho là xuất phát từ ngôn ngữ bản địa Alyeska, có nghĩa là vùng đất to lớn hoặc vùng đất vĩ đại. Và thật sự nó vĩ đại thật. Ngoài kích thước to lớn và số km đường bờ biển dài nhằn, thì Alaska còn có nhiều ngọn núi cao. Trong 20 ngọn núi cao nhất ở Hoa Kỳ thì có 17 ngọn núi nằm ở Alaska. Đồng thời ở đây cũng tìm thấy đỉnh núi cao nhất của Bắc Mỹ, đỉnh McKinley. Alaska có 130 núi lửa, 50 trong số đó thì đang hoạt động. Alaska có nhiều núi lửa hơn bất kỳ tiểu bang nào khác của Hoa Kỳ. Miễn mà có 4 trận núi lửa phun trào ở nước Mỹ thì có 3 trận xảy ra ở Alaska. Đồng thời tiểu bang này cũng ghi nhận số trận động đất kỷ lục. Mỗi năm thì Alaska có khoảng 5.000 trận động đất, trong đó thì có 1.000 trận có cường độ trên 3,5 độ Richter. Nhưng mà may mắn là Alaska không có nhiều cư dân lắm, thành ra những trận động đất nhiều khi là người dân còn không biết nó xảy ra ở đâu luôn. Tiểu bang có số lượng hồ nước kỷ lục 3 triệu hồ, chiếm khoảng 40% lượng nước mặt của toàn nước Mỹ. Thêm vào đó là nó có khoảng 11.000 con sông. Con sông mà các bạn đang thấy là sông Yukon, dài thứ 3 ở liên bang và tạo thành một lưu vực rộng 832.700 km². Mang tên là Yukon, giống như là lãnh thổ Yukon của Canada, nhưng mà 2/3 chiều dài của con sông thì chảy trên lãnh thổ của Alaska. Rồi, video này không có kết luận, nhưng mà có một sự thật là có tới 12 sự thật trong video này, không phải là 10 như là tiêu đề video đã nói. Nhưng mà cuối cùng cũng cung cấp cho các bạn một manh mối thứ 13. Ở trên bàn phím QWERTY mà đa số chúng ta đang dùng, bạn có thể gõ từ Alaska trên cùng một hàng. Điều mà không thể làm được khi mà viết tên các tiểu bang khác, kể cả là những tiểu bang có ít ký tự hơn. Các bạn có thể thử ngay bên dưới video nha. Cảm ơn sự hỗ trợ từ chị Kathleen Phan. Các bạn có thể ghé thăm những nội dung về vùng đất Alaska của chị ấy nha. Cũng hơi tiếc là chị chỉ quay cảnh thôi, nó rất là đẹp luôn. Phải chi có bình luận hoặc là kể chuyện gì đó thì nó sẽ rất là đặc sắc. Cảm ơn tất cả mọi người đã ủng hộ. Mặt trời mọc vào lúc 11 giờ và lặn vào lúc 2 giờ 41 phút. Chúng ta chỉ có 3 tiếng 41 phút nhận được ánh sáng của mặt trời. Vào ngày này, mặt trời sẽ nằm ở điểm cao nhất về phía nam trên bầu trời vào giữa trưa, rồi từ từ quay trở lại phía bắc. Tại thành phố lạnh nhất nước Mỹ này, các bạn sẽ nhìn thấy mặt trời mọc và lặn ở phía trước mặt như video bạn đang theo dõi.